Vâng, trận đấu đã bắt đầu. Đây là trận đấu trong khuôn khổ vòng bảng. Bình Muller. Anh chuyển về cho Đức Hào. Bình Muller. Đến trận đang triển khai rất là tốt. Anh số 11 đã đỡ bóng hỏng. Bóng đã ra ngoài biên. Bình ơi. Anh Bình di chuyển rất năng nổ. Hôm nay huấn luyện viên chấn thương thì nhường cho anh em vào đá trước nha. Đi bàn vào, một mà pha đi bóng rất ấn tượng. Ăn riêng anh em ơi. Bàn thắng của Đình Đức rất ấn tượng. Vâng, cho mình xin lỗi trong đài nhá. Ơi. Ok. Trung ơi. Chấn giữa khung thành ngày hôm nay là thủ môn Thế Trung, anh chấn giữa khung thành rất vâng, pha chuyền bóng rất hay. Vâng. Vâng. Chỉ có một từ vâng thôi. Ở trên khán đài là rất nhiều khán giả đến và cổ vũ cho hai đội thi đấu ngày hôm nay. Trận đấu ngày hôm nay có thể đánh dấu bước ngoặt lớn nhất trong giải đấu BK League. Cái gì bạn? 66 bạn. Nha, lấy giải vô pha lưới em. Cái để làm gì? Đủ một nhớ không? Thừa, iPhone 5. Đấu này sẽ quyết định đội bóng nào sẽ đứng đầu bảng. Anh xử lý bóng rất hay. Hay lắm. Bóng đã ra ngoài biên rồi. Chuyền luôn. Đúng rồi. Hào. Hay lắm. Hào. Bóng đã ra biên. Đình Đức. Đức này. Có thế mẹ Đức này. Đức này. Hết rồi. Tốt. Bóng của Bình đấy.
Bàn thắng thứ hai. Hả? 99. Bàn thắng rất đẹp. Đây là chân dung cầu thủ vừa ghi bàn. À, mình xin lỗi. Rất kinh nghiệm. Kèm người này Bình ơi. Vâng, xin chào từ môn thể dục. Đánh bẩn ở tay. Và đã phạt rất nguy hiểm. Đi của pha đá phạt là 10 mét. Ui giời ơi. Cao chân rồi. Cầu thủ số 24 cao 1m87. Cầu thủ này đến từ huyện Thạch Thất của thủ đô Hà Nội. Tuy sở hữu chiều cao rất tốt nhưng mà cầu thủ này đá rất ngu. 24 nhỉ? Cầu thủ rất nguy hiểm. Bàn thắng thứ hai của Đình Đức. Tỷ số bây giờ đã là 3-0 rồi. Đình Đức. Cầu thủ ghi bàn lại đây. Do sân bên cạnh cũng là một trận đấu khác đang diễn ra nên bóng đi rất lung tung. Bây giờ một pha bóng rất nguy hiểm. Cầu thủ Đình Đức hơi hao đấy.
Vâng, số 10 đã rất thành công. Không phải ngã. Ra lấy bóng với nó này. Anh chuẩn bị chút biên. Đau chân quá bạn. Hiệp 1 đã trôi qua một nửa thời gian. Sau đây là sự thay đổi người thứ nhất. Số 66 Đình Đức, người vừa lập cú đúp, ra sân thay cho số 17. Đánh này à? Số 17 Văn Lộc vào sân. Để như các bạn kia mới. Đưa cầm quay đi. Cẩn thận giống kinh nó. Hai người đây. Hiếu ra đây. Bạn Thắng ơi, cậu quay được không? Có quay được hết. Có gì cậu? Sao rồi? Ok, có gì cậu gửi cho Huấn nữa nhá. Rồi rồi. Không gửi Huấn thì mình post lên cho các bạn xem thôi. Ok. Đấy, bàn thắng của anh là bàn thắng chuẩn đấy. Yes, Bình. Cho nó đáo được không? Không có bạn, không phải đi giày. Trời ơi. Nhưng mà bạn thắng phải cắt ra. Phải cắt ra. Bọn mình sẽ tự cắt nếu cậu mình tự cắt. Không sao đá thì vào chân. Căng ngang. Ơi kéo người kìa. Thôi đây, đừng kéo người đây. Lộc ơi, đừng kéo, cái họ cho họ kéo. Hiếu ơi. Phản công.
cầm tôi lại. Thằng Hiếu ra ngoài đi. Tí nữa mà vào. Hai mệt ra ngoài đi để Lâm nó vào. Đá cái eo gì mà đá tham đi. Rồi, Hiếu đã ra. Hai người bảo mình. Ai? Thay người nha. Bao nhiêu con? 11 nó 77 vào. 77. Thủ môn. Cái gì đó đến từ đi hả? Hả? Cái gì đó đến từ. À. Thôi cậu đừng ấy đóng hộ vào đồ kia đi. Đang thấy người. Đứng yên để quay mới. Nghỉ có ai dám nhìn thấy cái đường ở chỗ nào? Còn bây giờ đã có ai ở đây đâu? Phương Anh bây giờ đứng bên kia đây. Nó đâu quá. Trả nhá. Mày đứng lại chưa kịp. Nhìn chưa? Anh em đâu? Vào đâu mà. Đứng ra. Nào, không binh đâu ăn bông. Ủa anh xóa vừa nãy sút bài là được xóa bao nhiêu? Đức ơi. 99 à? Toàn 69 cái bàn thôi. Còn Đó. Hai tiền đạo mà vẫn trẻ. Sẽ để hậu vệ ghi vào chăng? Thưa chú. Hai anh em ruột mà. Anh em ruột đấy. cái này đã được lúc mấy rồi hả? DM ngồi xuống quay. Mày lên coi xuống mà cũng mệt phết nhỉ. Đấy Đức thăng.
Về vào. Số nào vào đây vào đấy cậu? 99. 99. Siêu tiền đạo đấy vào đấy. Đấy trời quê đang ý. Đấy trời quê đang ý. Anh đã. Camera không quay đỉnh mũ lợn. Đây. Đây Mai. Giờ anh sao anh mất được chú? Solo đâu vậy? Đá tộc Được vui mà trận Thua 2 trận đầu. thua 2 trận đầu rồi cây cú đội này sao ấy. Thua 2 trận đầu rồi à? Thua 2 trận đầu rồi. Hôm đấy bị đội bạn kia bỏ thuốc độc vào nên nó mình đã yêu. Con này nặng tay đi. Anh Hào ơi, thẻ vàng tiếp đây. Buồn cười. 3 thẻ vàng em lấy 100 rồi, lấy 120. Đấy chưa? Khổ vãi. Hết điểm 1 rồi đâu cầm về đây nhá. Đúng là 20 triệu của Khang. Cầm sướng vãi cứt. Đừng mơ. Nói thì vợ bạn ích chế nó cứ 6 bài. Đừng đi bàn. Tốt. Cái mà không Chạy quay đi. rồi. Đừng mơ. Cái đạo như nào vậy? Chào ơi. Chào.